So guys, here I'm in a workshop here from YG, and here you can see a Kokedama. So you can see there's a plant on a mossball, and it's super interesting. You ask yourself, what is this? So here I'm in the workshop, and I'm going to make myself a plant. So it's all about self-crafting, guys. Giống như là một cái áo cho nó vậy á. Thì theo là mình sẽ dùng chỉ để cố định cái lớp rêu này lại. Thì mình sẽ bắt đầu. Anh cứ nhẹ nhàng thôi. Ôi nhưng mà cái đó chưa được lắm. Dạ đúng rồi. Nè anh cứ cầm anh lăn. Yeah. Now it looks much better. Oops. Anh có thể quấn ở phía dưới để bo nó lại. Yeah. Mình dừng lại, mình ngắm nghía nó một tí coi thử là anh có muốn thêm chỗ nào, ví dụ nó bị lõm thì mình có thể đắp thêm đi. It's okay. Đây, còn mấy cái phần này nè, bên này mình thấy nó hơi lõm thì mình vẫn có thể đắp một ít rêu vào đây, cầm nó thật là chắc tay á. So this is actually not mine, this is actually mine. Looks like a pineapple. It's finished, right? Cũng chắc rồi á. Cũng ok. Thì cái bước mà vậy để thấy cái dưới này nó cũng chưa được tròn lắm. Giai đoạn trước thì cũng có làm một cái. So better safe and sorry. Oh god, I'm so afraid. She told me that I have to rip it off. Yeah, I ripped off. So guys, this is the legendary Kokedama. Check it out! Check it out! Check it out! Yeah, it's awesome. A hook for my Kokedama. Ooh. It looks painful actually. Damn! Look at this!